Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh của Thoan. Hôm nay mình có một cái câu chuyện về khẩu trang giấy muốn kể cho các bạn cùng nghe. Hôm trước mình có dịp phải đi ra sân bay ấy, thì trước khi đi mình đã chuẩn bị rất là kỹ. Thế nhưng mà đến phút cuối cùng thì mình đã bỏ quên nó ở trên xe. Và cái việc mà đeo khẩu trang ở sân bay ấy, thì đó là bắt buộc. Mình có hỏi mua ở các quầy ấy, thế nhưng mà họ nói là hết khẩu trang rồi, và nếu mà không có khẩu trang thì mình sẽ không được lên máy bay. Và đây là cái giải pháp của mình, một chiếc khẩu trang bằng giấy. Mình thấy nó khá là xinh và mình sẽ làm clip để quay lại cách làm khẩu trang bằng giấy cho các bạn cùng xem nhé. Một chiếc khẩu trang khá là xinh các bạn ạ. Mình thấy đeo cũng ổn đấy. Bây giờ mình sẽ mời các bạn cùng làm với mình nhé.